ngày đầu đông với những cơn gió xen lẫn mùi hoa sữa nồng nàn. Trong một văn phòng yên tĩnh, tôi bắt gặp hình ảnh một người đàn ông ngoài 60 tuổi vẫn đang cẩn mẫn bên bàn làm việc. Dáng vẻ làm việc của người đàn ông đó càng làm tôn lên phong thái của một CEO lãnh đạo cả một doanh nghiệp lớn. Thế nhưng, ít ai nhìn ra được trong hình dáng đó lại có sự xuất hiện của người thầy đáng kính suốt 30 năm vương đầy bụi phấn. Trước kia, ông là sinh viên trường cao đẳng sư phạm Hải Hưng, nay là trường cao đẳng sư phạm Hải Dương. Và đến tháng 4 năm 2016, ông công tác tại trường trung học cơ sở Đức Chính Hải Dương với vai trò là một thầy giáo. Cho đến tuổi nghỉ hưu, ở cái tuổi 63 thì ông vẫn không ngừng cống hiến cho nền kinh tế nước nhà, đặc biệt là trên thị trường thương mại điện tử. Từ một người thầy giáo chèo lái bao thế hệ học sinh, giờ đây ông trở thành người chèo lái cả Hưng Hà. Tuy đã về tuổi nghỉ hưu, thế nhưng tôi vẫn muốn cống hiến cho xã hội một chút gì đó, đặc biệt là khi còn rất nhiều người đang thất nghiệp, chưa định hình được hướng đi cho cuộc đời của mình. Ông tiếp tục dày công nghiên cứu về quy trình tuyển dụng và tâm lý nhà tuyển dụng. Ông luôn nỗ lực mang đến những cơ hội làm việc tốt nhất cho người tìm việc. Khi bắt đầu vị trí CEO, có lẽ không chỉ riêng ông Trắc mà tất cả những ai mới đảm nhiệm cũng sẽ gặp phải những vạn sự khởi đầu nan. Những khó khăn ấy sẽ làm người thầy này nhụt chí. Thế nhưng khó khăn hay giông bão cũng không thể nào làm lung lay ý chí sắt thép của vị CEO này. Đây cũng chính là động lực để ông đưa công ty cổ phần thanh toán Hưng Hà đến gần hơn với đài vinh quang như ngày hôm nay. Nếu như dạy học là truyền đạt tri thức cho con người thì tuyển dụng sẽ là sử dụng tri thức đó. Chính vì thế mà họ có mối liên hệ mật thiết với nhau hơn bao giờ. Đối với tôi mà nói, ở cái tuổi này không còn muốn theo đuổi những danh vọng nữa, mà tôi chỉ muốn chia sẻ những kinh nghiệm của mình, đóng góp một phần nào đó vào sự phát triển chung của đất nước hiện nay. Với tôi, đó là hạnh phúc lớn nhất. Ban đầu công ty chỉ vỏn vẹn với 30 nhân sự. Chỉ sau gần 1 năm nỗ lực, công ty đã lên đến 300 nhân sự và cứ thế nhân rộng đội ngũ nhân viên chuyên nghiệp cho đến nay. Nhận thấy sự phát triển mạnh mẽ của mạng Internet và các thiết bị điện tử thông minh, ông Trương Văn Trắc tập trung vào 4 mảng chính: bán thẻ online với website bán thẻ 24giờ.vn, tuyển dụng nhân sự, website tìm việc 365.vn, đăng tin giao vặt, website giao nhanh 365.vn và bán vé máy bay với website hưng-hà-bay.vn. Trong suốt hành trình điều hành sự phát triển của công ty, ông đã khẳng định vị trí top đầu từ chất lượng của website mình. Với sự phát triển nhanh chóng của nền kinh tế mở cửa và ngành thương mại điện tử, nhu cầu của con người không ngừng tăng lên. Đó chính là động lực để công ty tiếp tục hoàn thiện và nâng cao những dịch vụ tiện ích cho người dùng. Và không chỉ dừng lại ở vị trí top đầu nữa, công ty đang dần vươn lên trở thành con rồng thống lĩnh ngành thương mại điện tử tại Việt Nam hiện nay. Sau những năm hoạt động và phát triển thì Hưng Hà đã khẳng định được vị thế của mình bằng những con số cụ thể, chứ không chỉ là những báo cáo chung cho sự phát triển.
Những con số mà tìm việc 365.vn cũng như công ty đạt được là những con số 400.000, 2 triệu và 45%. Công ty cổ phần thanh toán Hưng Hà trở thành đối tác chiến lược của hơn 400.000 doanh nghiệp lớn nhỏ trong cả nước, sở hữu hơn 2 triệu hồ sơ xin việc. Những con số ấn tượng này đã đưa tìm việc 365.vn chiếm lĩnh 45% thị phần tuyển dụng online tại Việt Nam. Tuổi tác chưa bao giờ nói lên điều gì, chỉ cần bạn có quyết tâm và nghiêm túc với nó, sớm muộn cũng trở thành trái ngọt. Tôi và ông mãi miết với những câu chuyện về những hoài bão mà quên đi thời gian đã vào xế chiều. Cô thư ký bước vào và nhắc ông về cuộc gặp mặt với đối tác quan trọng. Cánh cửa phòng CEO khép lại, nhưng tôi biết rằng cuộc trò chuyện của tôi và ông Trương Văn Trắc đã mở ra cho cả tôi và mọi người những bài học đắt giá về cuộc đời và sự nghiệp. Mùa hoa sữa rơi tháng 9 nồng nàn, mùa thu đã sang mùa hoa cúc đến, tình yêu thủy chung tím biếc thạch thảo, rực rỡ cuối đời.